là ngày ngắn thế này. Bác chỉnh lại kính đi. Đây là kính đeo kiểu của con. Đây bác đọc đi. Ngày Đọc lại thế nào? chiến thắng bệnh tật ca, mệnh ta là của Phật trời, ốm đau bệnh tật kịp thời thuốc thang, tư tưởng càng phải vững vàng, không lo bệnh tật hoang mang tinh thần, thuốc vào bệnh sẽ giảm dần, lại thêm con cháu ân cần động viên, tư tưởng càng được vững liền, tăng thêm sức mạnh vô biên cho mình. Dân làng ngõ xóm nhiệt tình, động viên thăm hỏi lòng mình vấn vương, bệnh nay trở lại bình thường, họ hàng nội ngoại quê hương đều mừng. Đây là ngày thứ 8, bắt đầu đâu đến hôm nay là ngày thứ 8.